Xin chào! Rất vui được gặp lại bạn trong video của tuần này. Bạn có khỏe không? Còn mình luôn rất khỏe. Hôm nay, trong video này, mình sẽ dạy cho bạn về trạng từ chỉ tần suất. Trạng từ chỉ tần suất. Những từ như là luôn luôn, thỉnh thoảng, hiếm khi, không bao giờ, thường. Những từ như vậy gọi là trạng từ chỉ tần suất. Cùng học thôi nào! Đầu tiên, mình có luôn luôn. Luôn luôn. Mình luôn luôn thức dậy lúc 7 giờ sáng. Mỗi ngày, mình thức dậy lúc 7 giờ sáng. Mỗi tuần, mình thức dậy lúc 7 giờ sáng. Một việc mà ngày nào mình cũng làm thì mình luôn luôn làm việc đó. Mình làm việc đó mỗi ngày. Mình làm việc đó mỗi tuần. Peter luôn luôn uống cà phê vào buổi sáng. Peter luôn luôn uống cà phê vào buổi sáng. Peter uống cà phê mỗi ngày. Peter uống cà phê mỗi ngày. Tiếp theo, mình có thường xuyên. Thường xuyên. Mình thường xuyên dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Mình thường xuyên dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Thường xuyên là một hành động mà bạn làm với tần suất gần như mỗi ngày. Không phải mỗi ngày, nhưng gần như là mỗi ngày. Bạn thường xuyên làm việc đó. Mình thường xuyên dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Một tuần từ 5 đến 6 ngày, gọi là thường xuyên. Bạn có thể nói thường cho thường xuyên. Mình thường dạy tiếng Việt cho người nước ngoài. Peter thường ăn cơm tấm vào buổi trưa. Vì Peter rất thích món cơm tấm, cho nên anh thường xuyên ăn cơm tấm. Một tuần, anh ăn cơm tấm 5-6 lần. Cho nên, anh thường ăn cơm tấm vào buổi trưa. Bạn hiểu chưa? Tiếp theo, mình có thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng, mình tập thể dục. Thỉnh thoảng, mình tập thể dục. Một tuần, mình tập thể dục từ 3 đến 4 ngày. Một tuần, mình tập thể dục từ 3 đến 4 ngày. Peter thỉnh thoảng đi dạo vào buổi tối. Peter thỉnh thoảng đi dạo vào buổi tối. Tiếp theo, mình có hiếm khi. Hiếm khi. Mình hiếm khi ngủ trễ. Mình hiếm khi ngủ trễ. Hiếm khi là nó chỉ xảy ra một lần trong tuần, hoặc là ít hơn, có tuần không xảy ra luôn, gọi là hiếm khi. Mình hiếm khi ngủ trễ. Mình thường ngủ trước 12 giờ tối và mình hiếm khi ngủ trễ sau 12 giờ tối. Tiếp theo, mình có không bao giờ. Không bao giờ là không bao giờ xảy ra, không xảy ra. Ví dụ, mình không bao giờ học quá nhiều mà
không nghỉ ngơi. Mình không bao giờ nói chuyện với người lạ. Mình không bao giờ ăn món mà mình không thích. Việc mà không xảy ra, không ngày nào xảy ra trong năm, không ngày nào xảy ra trong tuần, gọi là không bao giờ. Mình không bao giờ nói chuyện với người lạ. Mình không bao giờ học quá nhiều mà không nghỉ ngơi. Mình luôn luôn nghỉ ngơi sau khi học. Mình thường nghỉ ngơi tầm 1 đến 2 tiếng sau khi học. Vậy là hôm nay mình đã chỉ cho bạn những từ vựng về trạng từ chỉ tần suất: luôn luôn, thường xuyên, hiếm khi, thỉnh thoảng, không bao giờ. Mình mong là bạn đã học được gì đó có ích trong video này. Còn bây giờ, mình hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo. Tạm biệt. Cảm ơn bạn.